Hãy tưởng tượng bạn thức dậy vào một buổi sáng của 10 năm sau, không còn phải mở Google để tìm kiếm, không còn mất hàng giờ viết báo cáo, chỉnh sửa ảnh hay lên kế hoạch cho một chuyến đi. Một trợ lý AI đã hoàn thành gần như mọi thứ trước cả khi bạn kịp yêu cầu. Nghe giống phim khoa học viễn tưởng, nhưng tương lai đó có thể đang đến nhanh hơn chúng ta nghĩ. Chỉ trong vài năm, AI đã chuyển từ một công nghệ ít người biết đến thành cuộc đua lớn nhất của các tập đoàn công nghệ trên thế giới, và nếu tốc độ này tiếp tục, 10 năm tới có thể sẽ chứng kiến những thay đổi lớn hơn cả sự ra đời của smartphone hay internet. Vậy AI sẽ thay đổi cuộc sống của chúng ta như thế nào? Và chúng ta đang thực sự tiến đến một tương lai ra sao? AI trong công việc. Có một điểm thú vị là mỗi cuộc cách mạng công nghệ đều bắt đầu bằng việc thay đổi cách con người làm việc. Máy hơi nước thay thế sức người, máy tính thay thế nhiều công việc thủ công. Internet giúp kết nối cả thế giới chỉ trong vài giây. Và giờ đây, trí tuệ nhân tạo đang bắt đầu làm một điều còn tham vọng hơn. Thay thế chính những công việc đòi hỏi tư duy. Chỉ vài năm trước, AI vẫn chủ yếu trả lời câu hỏi hoặc tạo ra một đoạn văn. Nhưng ngày nay, nó đã có thể viết mã lập trình, phân tích dữ liệu, thiết kế hình ảnh, tóm tắt hàng trăm trang tài liệu và hỗ trợ đưa ra quyết định trong nhiều lĩnh vực. Điều đáng chú ý là AI không còn chỉ là một công cụ để sử dụng, mà đang dần trở thành một cộng sự, có thể đảm nhận những phần việc vốn trước đây chỉ con người mới làm được. Điều đó không có nghĩa AI sẽ khiến tất cả chúng ta mất việc trong 10 năm tới. Thực tế có lẽ sẽ phức tạp hơn nhiều. Thay vì thay thế hoàn toàn con người, AI nhiều khả năng sẽ thay đổi cách công việc được thực hiện. Một nhân viên có AI hỗ trợ có thể hoàn thành khối lượng công việc từng cần đến 2 hoặc 3 người. Một lập trình viên không còn phải viết từng dòng mã từ đầu. Một nhà thiết kế có thể biến ý tưởng thành bản nháp chỉ trong vài phút. Một nhân viên văn phòng có thể để AI xử lý email, báo cáo hay lịch làm việc, thay vì dành hàng giờ cho những tác vụ lặp đi lặp lại mỗi ngày. Chính vì vậy, câu hỏi lớn của thập kỷ tới có lẽ sẽ không còn là AI có cướp việc của con người hay không, mà là ai sẽ biết cách làm việc cùng AI tốt hơn. Bởi trong một thế giới nơi trí tuệ nhân tạo trở thành công cụ phổ biến, lợi thế không còn nằm ở việc làm mọi thứ một mình, mà ở khả năng sử dụng AI để tạo ra nhiều giá trị hơn trong cùng một khoảng thời gian. AI trong giáo dục. Nếu AI đang thay đổi cách chúng ta làm việc thì giáo dục cũng khó có thể đứng yên. Trong suốt hàng trăm năm, mô hình học tập gần như không thay đổi. Một giáo viên giảng bài cho hàng chục học sinh cùng lúc với cùng một tốc độ và cùng một chương trình. Trong khi thực tế, mỗi người lại có khả năng tiếp thu hoàn toàn khác nhau. Có người chỉ cần vài phút để hiểu một khái niệm, nhưng cũng có người cần nhiều giờ hoặc nhiều ngày. AI có thể là công nghệ đầu tiên đủ khả năng thay đổi điều đó. Và hãy tưởng tượng mỗi người đều có một gia sư riêng, sẵn sàng giải thích một bài toán theo nhiều cách khác nhau, trả lời bất kỳ câu hỏi nào và kiên nhẫn lặp lại cho đến khi bạn thực sự hiểu. Thay vì học theo tốc độ của cả lớp, mỗi người có thể học theo tốc độ của chính mình. AI cũng có thể theo dõi điểm mạnh, điểm yếu và tự động điều chỉnh lộ trình học tập phù hợp với từng cá nhân. Điều mà trước đây chỉ những người có điều kiện thuê gia sư mới có được, giờ đây có thể trở nên phổ biến hơn bao giờ hết. Và điều đó cũng không có nghĩa trường học sẽ biến mất. Nhưng vai trò của giáo viên có thể sẽ thay đổi. Thay vì dành phần lớn thời gian để truyền đạt kiến thức, giáo viên sẽ tập trung nhiều hơn vào việc hướng dẫn tư duy, giúp học sinh đặt câu hỏi, đánh giá thông tin và phát triển những kỹ năng mà AI khó có thể thay thế. Bởi trong một thế giới mà kiến thức luôn nằm trong tầm tay, giá trị lớn nhất có lẽ không còn là ghi nhớ thật nhiều, mà là biết cách sử dụng kiến thức đúng lúc và đúng cách. AI trong y tế. Có lẽ một trong những kỳ vọng lớn nhất mà con người đặt vào AI chính là y tế. Bởi không giống nhiều lĩnh vực khác, ở đây mỗi quyết định đều có thể ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe, thậm chí là mạng sống của một con người. Mỗi ngày các bác sĩ phải xử lý một lượng khổng lồ dữ liệu từ hồ sơ bệnh án, kết quả xét nghiệm cho đến hình ảnh CT. Chỉ cần bỏ sót một chi tiết nhỏ cũng có thể dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng. Đó là lý do AI đang được phát triển như một công cụ hỗ trợ, giúp các bác sĩ phát hiện những dấu hiệu mà mắt người đôi khi rất khó nhận ra. Trong những năm gần đây, nhiều hệ thống AI đã cho thấy khả năng phân tích hình ảnh y khoa với độ chính xác rất cao trong một số bài toán cụ thể như phát hiện sớm ung thư, bệnh về mắt hay các bất thường trên phim X-quang. Điều đó không có nghĩa AI sẽ thay thế bác sĩ. Ngược lại, mục tiêu của nó là giúp bác sĩ đưa ra quyết định nhanh hơn và chính xác hơn, đặc biệt trong những trường hợp cần xử lý hàng nghìn dữ liệu chỉ trong thời gian ngắn. Nhưng có lẽ tiềm năng lớn nhất của AI không nằm ở việc chữa bệnh, mà là ngăn bệnh xảy ra ngay từ đầu. Khi có thể phân tích dữ liệu từ đồng hồ thông minh, thiết bị đeo và hồ sơ sức khỏe trong nhiều năm, AI có thể phát hiện những dấu hiệu bất thường trước khi chúng ta cảm nhận được triệu chứng. Thay vì đến bệnh viện khi đã mắc bệnh trong tương lai, nhiều người có thể nhận được cảnh báo từ rất sớm và điều chỉnh lối sống trước khi vấn đề trở nên nghiêm trọng. Nếu những điều đó trở thành hiện thực, AI có thể sẽ giúp con người làm việc hiệu quả hơn, học tập thông minh hơn và sống khỏe mạnh hơn. Nhưng cũng giống như bất kỳ cuộc cách mạng công nghệ nào trong lịch sử, AI không chỉ mang đến cơ hội, càng trở nên mạnh mẽ, nó cũng kéo theo những câu hỏi và rủi ro mà chúng ta chưa từng phải đối mặt. Và có lẽ đây mới là phần đáng suy nghĩ nhất của câu chuyện. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Nếu thấy nội dung này hữu ích, hãy để lại một lượt thích và đăng ký kênh của chúng tôi để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Hẹn gặp lại bạn trong các video sau.